Xin chào các bạn nhỏ đã đến với kênh đọc truyện MV. Ngày hôm nay cô sẽ mang đến cho các con một câu chuyện cổ tích vô cùng thú vị. Câu chuyện mang tên Ba chú heo con. Mời các con cùng lắng nghe nhé. Ngày xưa có một bà mẹ heo sinh được ba chú heo con. Ba chú heo này hay ăn nên lớn rất nhanh. Khi thấy những đứa con của mình cũng đã lớn, bà mẹ heo mới nói với ba chú heo con rằng: các con giờ cũng đã lớn cả rồi, không còn bé bỏng như ngày xưa nữa. Giờ cũng là lúc ta cho các con ra đi, và các con phải tự xây cho mình mỗi đứa một căn nhà. Nhưng các con phải thật cẩn thận, đừng để gặp chó sói mà nó bắt ăn thịt đấy. Ba chú heo con bắt đầu lên đường. Các chú tự bảo với nhau rằng: ba anh em chúng ta phải thật cẩn thận, đừng để chó sói bắt ăn thịt nhé. Đi được một đoạn đường thì ba chú heo gặp một bác nông dân đang vác trên mình một bó rơm to. Ba chú heo đứng lại chào bác nông dân. Chú heo cả nói với bác: bác nông dân ơi, bác cho cháu bó rơm này nhé. Cháu sẽ tự làm cho mình một ngôi nhà bằng rơm. Bác nông dân vui vẻ trả lời: cháu định làm một ngôi nhà bằng rơm thật sao cậu bé? Được thôi, ta cho cậu cả bó rơm này đó. Chú heo cả vui mừng lấy số rơm mà bác nông dân cho và dựng một ngôi nhà bằng rơm. Dựng xong chú nói: giờ ta đã có một ngôi nhà bằng rơm để ở. Chó sói không bao giờ bắt được ta để ăn thịt nữa. Chú heo thứ hai nói: em sẽ tự mình làm một ngôi nhà chắc chắn hơn ngôi nhà bằng rơm của anh. Chú heo út nói: em cũng vậy. Ngôi nhà bằng rơm của anh rất mong manh, không thể chống lại được gió lớn. Em cũng sẽ làm cho mình một ngôi nhà chắc chắn. Chú heo thứ hai và chú heo út tiếp tục lên đường, còn chú heo cả thì ở lại với ngôi nhà bằng rơm vừa làm được. Đi được một đoạn đường thì hai chú heo gặp một bác tiều phu đang vác trên mình một bó cành cây lớn. Chú heo thứ hai nói với bác tiều phu: bác tiều phu ơi, bác cho cháu bó cây này. Cháu muốn làm cho mình một ngôi nhà bằng những cành cây trên. Bác tiều phu mỉm cười nói: được thôi cậu bé, bác cho cháu hết số cành cây này đấy. Nếu được, cháu hãy thử dựng cho mình một ngôi nhà xem sao. Được bác tiều phu cho hết số cành cây, chú heo thứ hai liền dựng cho mình một ngôi nhà bằng cành cây. Dựng xong chú nói: ngôi nhà bằng cành cây này nhìn trông chắc chắn hơn ngôi nhà bằng rơm của anh cả rất nhiều. Giờ thì không có con chó sói nào ăn thịt được ta nữa. Chú heo út nói: em sẽ dựng cho mình một ngôi nhà vững chãi hơn ngôi nhà bằng cành cây của anh. Thế là chú heo út tiếp tục một mình lên đường, còn chú heo thứ hai thì ở lại với ngôi nhà mà chú vừa mới làm xong. Đi được một quãng đường, chú heo út gặp một bác thợ xây đang kéo trên xe rất nhiều viên gạch. Chú heo út đứng lại chào bác. Chú nói: bác thợ xây ơi, bác có thể cho cháu số gạch trên được không bác? Cháu sẽ xây cho mình một ngôi nhà bằng gạch. Được thôi chú bé. Bác ấy cho chú heo con một số gạch. Rồi chú heo út tự mình xây một ngôi nhà bằng gạch. Phải mất thời gian khá lâu mới hoàn thành. Không sao, vì đó là ngôi nhà chắc chắn. Chú heo út rất hài lòng với căn nhà của mình. Chú nói: bây giờ
chó sói sẽ không bao giờ bắt và ăn thịt ta được. Hôm sau, một con chó sói xuất hiện trên đường. Nó đi đến ngôi nhà bằng rơm của chú heo cả. Khi trông thấy chó sói, chú heo cả vội vàng chạy vào nhà và đóng cửa lại. Chó sói gõ cửa và nói: "Này heo con, này heo con, mở cửa cho ta vào với." "Không, không," chú heo con nói, "ta đã thề, ta đã thề, ta không để mi vào." "Được rồi, ta bực mình và ta bực mình, và ta sẽ thổi tung căn nhà của ngươi." Chó sói gầm gừ. Nói rồi nó thổi và nó thổi. Ngôi nhà bằng rơm sập xuống. Chó sói ăn thịt chú heo cách dễ dàng. Hôm sau, chó sói vẫn dọc theo con đường đi xa hơn. Nó đến ngôi nhà bằng cành cây của chú heo kế. Chú heo kế trông thấy chó sói liền chạy vào nhà đóng cửa lại. Chó sói gõ cửa và nói: "Này heo con, này heo con, hãy mở cửa cho ta vào." "Không, không," chú heo con nói, "ta đã thề, ta đã thề, ta không để mi vào." "Được rồi, ta bực mình và ta bực mình, và ta sẽ thổi tung căn nhà của ngươi." Chó sói gầm gừ. Nói rồi nó thổi và nó thổi. Ngôi nhà bằng cây sập xuống. Chó sói ăn thịt chú heo kế dễ dàng. Hôm sau, chó sói vẫn dọc theo con đường đi xa hơn nữa. Nó đến ngôi nhà bằng gạch của chú heo út. Chú heo út trông thấy chó sói liền chạy vào nhà đóng cửa lại. Chó sói gõ cửa và nói: "Này heo con, này heo con, hãy mở cửa cho ta vào." "Không, không," chú heo con nói, "ta đã thề, ta đã thề, ta không để mi vào." "Được rồi, ta bực mình và ta bực mình, và ta sẽ thổi tung căn nhà của ngươi." Chó sói gầm gừ. Nói rồi nó thổi và nó thổi. Nhưng căn nhà bằng gạch thật chắc chắn, không hề ngã sập. Chó sói giận quá, nhưng nó giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Nó nghĩ: "Chú heo này rất thông minh, nếu mình muốn bắt nó, mình phải giả vờ thân thiện mới được." Nghĩ như thế, nó nói: "Này chú heo con, lúc 6 giờ sáng ngày mai, tôi sẽ dẫn bạn đến trang trại của ông Smil. Chúng ta sẽ lấy những củ cải tươi ngon cho bữa tối." "Ồ, tốt quá," chú heo con nói. Nhưng chú heo út rất thông minh. Chú biết rất rõ con chó sói chỉ mong ăn thịt chú thôi. Vì thế sáng hôm sau, chú heo út khởi hành đến trang trại của nhà ông Smil lúc 5 giờ. Chú lấy đầy giỏ củ cải và hối hả quay trở về nhà trước 6 giờ. Đúng 6 giờ, chó sói đến gõ cửa nhà chú heo. "Bạn heo ơi, đã chuẩn bị chưa? Bạn heo ơi!" Nó nói: "Ô, tôi đã đến cánh đồng của ông Smil rồi." Chú heo con nói: "Tôi đã lấy đầy giỏ củ cải và đang nấu cho bữa ăn tối đây." Chó sói giận quá, nhưng vẫn tiếp tục giả vờ. Sau đó chó sói nói tiếp: "Vậy sáng ngày mai bạn chuẩn bị nhé. Lúc 5 giờ,
tôi sẽ dẫn bạn đến cây táo của nhà ông Pharaoh. Chúng ta sẽ hái những quả táo đỏ tươi. Ồ, tốt quá, chú heo con nói. Sáng hôm sau, chú heo con lên đường lúc 4 giờ. Chú tìm được cây táo. Chú trèo lên cây. Trong lúc đang hái táo, chó sói bỗng xuất hiện. Chú heo con hoảng sợ, nhưng chú giả vờ bình tĩnh. Chú nói: đây là những quả táo ngon nhất. Ông sói, tôi ném cho ông một trái nhé. Chú ném xuống một trái táo. Trái táo lăn tròn cách xa con đường. Chó sói chạy theo nhặt. Chú heo con liền leo xuống. Chú chạy một mạch về nhà và đóng cửa lại. Chó sói vô cùng giận dữ, nhưng vẫn giả vờ bình thường. Nó đi đến căn nhà của chú heo con và gõ cửa. Này heo con, nó gọi, nếu bạn chuẩn bị sẵn sàng lúc 4 giờ chiều nay, tôi sẽ dẫn bạn đi hội chợ. Chúng ta sẽ thích thú khi chơi đánh đu và cưỡi ngựa vòng xoay. Ồ, tốt quá, chú heo nói. Lúc 2 giờ trưa, chú heo con đi đến hội chợ. Chú vô cùng thích thú với những trò chơi đánh đu và cưỡi ngựa vòng xoay. Sau đó chú heo con mua một thùng đựng bơ. Cái thùng trông giống như một thùng rượu lớn. Chú heo con trở về nhà và trông thấy chó sói đang đi lên đồi. Chú sợ quá, nhảy ngay vào thùng đựng bơ. Thùng đựng bơ bắt đầu lăn tròn xuống đồi. Càng lúc lăn càng nhanh. Nó thúc chó sói ngã nhào. Chó sói ngơ ngẩn không biết cái gì đã thúc vào mình. Nó sợ quá chạy trối chết. Chú heo con nhảy ra khỏi thùng đựng bơ và vác nó về nhà. Hôm sau, chó sói đến nhà chú heo con và gõ cửa. Nó nói: bạn heo ơi, tôi không đi được hội chợ ngày hôm qua. Ôi chao, một cái gì đó to lắm lăn từ trên đồi xuống và thúc vào tôi. Chú heo con cười. Tôi đó, tôi ở trong thùng đựng bơ đó. Khi chó sói nghe như vậy, cơn giận dâng lên và dâng lên. Nó nói: này heo con, ta sẽ ăn thịt mi. Ta sẽ leo lên ống khói và xuống bắt mi. Chú heo con hoảng sợ, nhưng chú nói không sao. Chú đặt một nồi nước to trên lửa, nấu sôi lên. Chó sói leo lên mái nhà, nó chui vào ống khói và leo xuống. Chú heo con mở nắp nồi nước sôi. Chó sói rơi từ trên ống khói xuống ngay nồi nước rất mạnh. Thế là hết đời con chó sói. Chú heo út quá thông minh so với chó sói. Câu chuyện đến đây là hết rồi. Cảm ơn các con đã lắng nghe. Các con nhớ nhấn like, share và đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo nhé. Xin cảm ơn các con.